Chào cả nhà nghe. Hôm nay giờ mình đi câu cá nha cả nhà. Để mình câu dài dài với thầy. Lấy bãi lục bình. Để chờ đợi cá ăn thôi nha cả nhà. Như nào cá. Thấy không? Đó, nhịp chính kìa. Dinh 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 Có cà gì? tê ui rồi sảy rồi đâu cà tê trời ơi sảy Giật nhẹ quá. Đó. cười uống thịt chưng cá bự ghê việc xảy uổng thiệt chứ chê chắc tươi luôn á ăn nữa ăn nữa ăn nữa lúc phao có đã cả nãy lúc phao đã tay luôn nhưng mà chưa lên hàng được chưa có cảm giác gì từng câu này lúc vào coi lúc lên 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 hàng má dướng rồi chết luôn dướng đầu em ru cha thấy gì rồi ơi gì đấy ơi nước chảy dịp dây mà không lên chưa sao vậy sẽ nữa thiếu cảm giác rồi làm lại đây đấy hai em ơi lúc trời ơi cái tay nhỏ xíu ơ mới đẻ luôn rồi xảy hai con cá bự dính con cá nhỏ xíu cá này cá dính mà cá nhỏ làm lại anh em ơi dính, xảy cá bự dính cá nhỏ uống thiệt chứ cảnh câu lý tưởng luôn mưa nữa hả trời mày hả mày mày hả mày mày hả mày
quay theo mày, má dưới nữa hả, dưới nữa đủ. Tê nhỏ cuối cùng cũng lên. Kết chi lúc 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 trời ơi xảy nữa rồi, thấy hoài vậy ta, làm lại làm lại làm lại, xảy hoài vậy ta. Cái gì nào bự không? Ồ cầm thủ bên kia lên được cái tê. Cái hồng ăn nữa. Cái nhất, cái nhất, cái nhất à. Đấy, cái tay con á. Trời lâu quá. Cái gì nhẹ quá. Rồi. Cái hồng. Ăn không? Gần dưới anh ta. Ôi gì kỳ thật. Thấy luôn. Chê cái chê chê.
Giờ đổi lên mồi khác rồi cả nhà. Mồi này cá hết ăn rồi, đổi mồi khác. Cá chê siêu khủng. Rồi. Ôi, thành quả của mấy anh em cậu dữ vậy ta. Quá trời cá chê luôn. Cá điêu hồng. Nhây còn 8 kg mà, vậy 8 kg không ta? 8 kg. 8 kg à. Cái tay khủng à. Cái lỗ dưới hồi sáu anh lội anh ấy xong rồi anh chụp dính mấy con liên tục hết không, cái anh quặn lỗ đây dính hết á, tở lại qua bên kia cá lóc nổi lên, cá lóc hơn nửa ký. Rồi cá chê của mình câu xong rồi cả nhà, bây giờ mình kho nha. Đây mình kho nước dừa, kho hành vô. Rồi cá chê của mình kho sắp chín rồi cả nhà. Về bỏ hành tiêu hết rồi vô, tấp mỡ rồi vô. Quá thơm luôn. Quá ngon luôn.